bà con hãy đến trạm y tế xã. Sẽ có nhân viên y tế và hội chữ thập đỏ xã cùng giúp đỡ. Bà con hãy đến trạm y tế xã. Đây là những tài liệu hướng dẫn cách phòng chống lũ. Anh coi dùm. Cảm ơn. Trước mùa lũ, Before the floods come, identify where to evacuate to, your means of transport, and where to access medical assistance if required. Đối phó với lũ lụt để chúng không gây thiệt hại và vẫn có thể sinh sống ngay nơi mình vẫn ở. During the floods, during the floods, the top priority is to protect children. Con ngồi xích lên chỗ mấy cái phao á con. Lên đây nè. The most important thing to protect during the floods is the lives of children. The number of children swept away during the floods in the 2000 and 2001 was a tragedy and is preventable. A good prevention strategy is for people to prepare in advance a banana raft, rubber tires, or large plastic containers as flotation devices. In the case where children fall into the water, they can hold on to something to prevent them from drowning. However, wherever possible, children, and especially young children, must be kept away from deep water. Do not allow children to play in the floodwaters or near strong current flows. Để đảm bảo cho các em nhỏ được đến trường học một cách an toàn, Hội chữ thập đỏ chúng tôi có tổ chức ghe xuồng và áo phao để đưa các em đi học. Đề nghị tất cả bà con hãy cho các em đến trường bằng phương tiện của Hội chữ thập đỏ chúng tôi để đảm bảo cho các em nhỏ được đến trường học một cách an toàn. Children should be taken to and from school during the flood season. Do not let young children stay at home alone during the flood season. Không để trẻ em ở nhà một mình trong mùa lũ mà không có người lớn trông coi. Take young children to daycare center when floods come. Tập trung khi có lũ tới. Protect children during the flood season. Bảo vệ trẻ em trong mùa lũ là điều tối quan trọng. Má Út bày nói gì? During the floods, drink boiled water and do not use wet and smelling food. Phải bỏ dùng một viên thuốc khử trùng. Khử trùng nước trước khi sử dụng với chloramin B. Điều tối cần thiết với người dân It is vùng lũ important là to phải boil sử dụng drinking nước đã water. nấu chín. Từ từ con, từ từ thổi. Vào mùa lũ, In the flood season, we can see water everywhere. However, we must reserve water because the floods also bring diseases to local residents. The water is infected by animals which have died. Even rainwater can cause health problems for you if not properly treated. Ngay cả nước mưa, nếu không được xử lý, cũng có thể gây dịch về đường ruột trong mùa lũ. Song không phải bất kỳ nước nào cũng đun sôi sử dụng được. Việc có tính bắt buộc Before we use the water, it must be treated with alum and water purification tablets. Rạn xong cặn bẩn trong nước. Trong mỗi gia đình, Prepare enough fuel and firewood during the floods. Nội gõ cho con đi nội. Má đừng cho nó ăn. Nè, con đừng ăn cái cốm này. Ăn vô đau bụng đó. Cốm này bị thấm nước rồi. Dạ. Không dùng những Do not consume wet and smelling food. During the floods, be aware of risks and dangers.
Bờ hết rồi kìa. Mẹ ơi, chị nhanh lên đi mẹ. Mẹ ơi, đê bị bể rồi kìa. Tai họa đe dọa mạng People's sống của con lives người. are not only Thì do lũ threatened gây by ra, rising mà flood trên thực water, tế, but có rất also nhiều by hiểm many họa other rình rập, hazards đe in dọa the sự bình flooded yên của con areas. người. Đây là những tai họa mà người dân vùng lũ có thể gặp. Đừng có bước xuống má Tèo. Có chân điện Dây giật. điện đứt kìa con. Cái gì điện này đứt nè. Rồi hai mẹ con bước xuống đi, nhanh lên. Con rớt rồi má. Beware of landslides in the dikes, broken electrical wires, and snakes during the floods. Rắn rết và những hiểm họa khác đang rình rập xung quanh. Sau mùa lũ. After the floods, Sau mùa lũ. after the nhiều floods, mối nguy hiểm beware sau of mùa lũ. dangers. Only when we witness damaged houses and property due to the floods can we understand how much the affected people want the floods to be over. But when the floods have gone, it does not mean that the dangers have also gone. Không được con, cái ổ điện này còn ướt á. Các vách nhà bị A thấm damaged nước hoặc wall nứt, hay bờ đê and sạt a lở landslide đều có in the thể trở dike thành những nguy are cơ all mới. potential disasters. Hãy gia cố bờ đê tránh những cơn lũ khác. Beware of dangers Hãy phòng after the ngừa floods. những hiểm nguy sau mùa lũ. Sau mùa lũ, After the kiểm tra lại floods, nguồn nước sạch check the và làm water sạch môi source trường. and clean the local environment. Khắc phục hậu quả sau lũ Overcoming bao the giờ cũng là consequences chuyện of the đòi hỏi người floods dân vùng lũ một requires nỗ lực great phi thường. efforts to Sự phi help thường đó people quyết tâm recover việc from tìm their ra cách losses tốt nhất and để prevent chống chọi future với mọi thiệt hại insecurity. trước khi sự bình ổn trong The đời sống của initial bản thân mình. tasks are to meet Khôi the phục lại basic những tiện nghi needs of phục the vụ most cho nhu cầu affected tối thiểu của families, con người to và restore phòng chống basic mọi mầm móng dịch facilities, bệnh and to là những prevent việc cần thiết diseases trước tiên after the sau mùa lũ. floods. Người vùng lũ mới có cơ may trả tai họa về quá khứ. Clean up the environment around the house. Dead animal bodies need to be burned or buried and covered with powdered lime. Đề nghị tất cả bà con hãy phối hợp cùng nhân viên Hội Chữ Thập Đỏ chúng tôi quét dọn nhà cửa, rác rưởi, xử lý nguồn nước để đảm bảo vệ Hãy sinh làm cho sạch cuộc sẽ sống. môi trường xung quanh, Đồng bào xử chú lý ý, rác đồng bào chú ý. và Clean up the environment around the house. Dead animal bodies should be burned, buried, and covered with powdered lime. Rác rưởi, xử lý nguồn nước để đảm bảo vệ sinh an toàn cho cuộc sống. Hiện nay mùa lũ đã chấm dứt. Đề nghị tất cả bà con hãy phối hợp cùng nhân viên Hội Chữ Thập Đỏ chúng tôi quét dọn nhà cửa, xử lý rác rưởi và nguồn nước để đảm bảo vệ sinh cho cuộc sống. để từng bước khôi phục lại cuộc sống bình Victims thường, of disaster người dân vùng lũ, often ngoài need sự and nỗ lực receive của chính assistance họ, from cần phải có people sự in chia other sẻ của locations, những tấm lòng, as well as những from tổ chức local trong and và ngoài international nước. Trong đó organizations có sự lớn like lao the Vietnam của Hội Red Chữ Cross Thập Đỏ Society Việt Nam. and the International Con người Federation vùng of lũ Red mới có Cross cơ may and trả Red tai họa về Crescent quá khứ, societies. thiết lập sự bình yên In và order an to toàn return ở to their hiện normal tại, life, tương lai. local people must often rely on their own efforts and endeavor to live with the floods. If you know ways to prevent the adverse effects of floods, you can safely live with the floods.